隧道内遇到起火车辆，快速冲过去截取会怎样？来看视频车的抉择。Lùi lại một chút nữa đi. Sao thế? Sao anh không đi? Lỡ đi đến bên cạnh sẽ cháy thì sao? Trời ạ, anh lao nhanh qua đi chứ. Anh định đợi đến bao giờ? Đợi đến khi lửa tắt. Qua đi. Wow. Tòa nhà chắc chắn phải lao chứ. Nên lao. Đằng kia an toàn. 听了副驾的话，司机做出了让他后悔一辈子的决定。能看到，随着车辆越往里面走，由于烟雾浓度的增加，视线变得越来越黑暗。即使在远光灯的照射下，能见度依旧不清。而更致命的是，这些浓烟一旦渗入车内，将会有中毒的危险。 đèn phía trước vỡ hết rồi. Thế này sẽ bị ngộ đấy. Anh lái xe. 很明显，司机已经意识到了这一点。看到这一幕，副驾也不再嚣张，态度180度大转变，开始瑟瑟发抖，不知所措。浓烟是多种有毒气体的混合体，其中一氧化碳是头号杀手。一氧化碳与血红蛋白的结合能力 mạnh gấp khoảng 240 lần so với oxy. Nó sẽ nhanh chóng ngăn chặn khả năng vận chuyển oxy của máu, dẫn đến thiếu oxy toàn bộ cơ thể, có thể gây ngạt thở và tử vong chỉ trong vòng từ 1 đến 3 phút. Hệ thống thông gió trong đường hầm lại được thiết kế thôi theo hướng di chuyển của xe. Cho thấy trong các tình huống này, độ quản hút phía trên hoạt động, khói từ xe cháy sẽ di chuyển theo chiều xe chạy. Phía sau gần như không có khói. Vậy thì lúc này lao nhanh về phía trước để thoát khỏi đường hầm, chẳng khác nào tự lao vào bẫy và bị khói dày đặc, khiến tầm nhìn giảm xuống dưới 5 mét. Trực tiếp dẫn đến tốc độ di chuyển của xe không vượt quá 27 m/h. Khi tốc độ chậm lại vào phút chót, tắc đường sẽ xảy ra. Thay vì lao nhanh ra khỏi hầm, thực tế chúng ta sẽ bị kẹt lại bên trong. Nếu kẹt quá lâu, oxy trong xe dần cạn kiệt, phía trước không đi được. Phía sau xe chặn kín, xuống xe sẽ hít phải khói độc. Vậy phải làm sao? Chịu vậy, chịu thôi. Vì vậy, khi gặp xe cháy trong hầm, cách xử lý đúng là như các tình huống này. Nếu chưa bị tắc đường, mọi người đều quay đầu rời đi một cách trật tự, thì hãy lập tức quay đầu xe, di chuyển theo hướng ngược lại ra khỏi hầm. Nếu đã bị kẹt xe, không còn chỗ để quay đầu, và chạy thật nhanh ra phía sau. Hãy chú ý tốc độ lan tỏa của khói đặc. Từ giây 30 hay nhìn thấy khói trên đầu. Trên giây 37, chỉ trong vòng 5 giây, khói đã lan tỏa khoảng 10 mét. Với tốc độ 2 mét mỗi giây, giả sử khói cách chúng ta 100 mét. Thời gian vàng để chạy thoát là 50 giây. Trong 50 giây quy ra đó, người chạy và người đi bộ sẽ cách nhau 70 đến 120 mét. Khoảng cách chênh lệch đó có thể là ranh giới sống còn giữa bạn và làn khói đuổi kịp. Vì vậy nhất định phải chạy thật nhanh để thoát. Tuyệt đối đừng đi bộ lưng thững. Điều thứ hai mà hơn 90% tài xế bỏ qua là đèn chỉ dẫn trên trần đường hầm. Bạn đã từng để ý đến đèn này chưa? Khi lái vào hầm, đèn đó là dấu X đỏ hay dấu X xanh. Nếu chưa từng để ý, thì từ bây giờ hãy nhớ nhé, một số hầm có biển báo đa chức năng, có thể hiển thị chữ, ví dụ như trong các tình huống cháy hầm này, cấm đi vào, chỉ dẫn quá rõ ràng. Nhưng nếu bạn không có kinh nghiệm, vẫn sẽ lao vào. Đến khi đi vào mới tá hỏa. Video có 2 chi tiết chúng ta cần ghi nhớ. Thứ nhất là đèn phía trên trước khi vào hầm. Nếu thấy đèn báo X đỏ, có nghĩa trong hầm đang có tai nạn, không thể lưu thông bình thường. Lúc này cách xử lý đúng là tắt xe vào làn khẩn cấp. Bên ngoài hầm, đừng liều lĩnh lao vào. Đi vào chỉ khiến bạn gặp nguy hiểm. Thứ hai, chú ý chi tiết. Biểu tượng trên đường bên cạnh, đó là hình ô tô với mũi tên chỉ hướng. Nếu đã vào hầm và thấy phía trước có xe đang cháy, nhất định đừng bỏ qua lối thoát sinh tồn này. Hình báo này có nghĩa là làn đường khẩn cấp trong hầm. Nó được thiết kế như một lối thoát giữa hai bên đường hầm. Để ứng phó, khi xảy ra sự cố, giúp xe thoát khỏi khu vực nguy hiểm nhanh chóng. Băng qua làn khẩn cấp này, chúng ta sẽ sang được đường hầm bên kia để thoát an toàn. Khi nhớ kiến thức này sẽ giúp chúng ta nhanh chóng và an toàn ứng phó với cháy trong hầm. Hãy xem video, đừng cãi nhau. 前方就是急弯，视频车刚说完不能超车，后方就来了不听话的加速往上冲，结果迎面而来一辆大货车，白色 SUV 进退两难，左右夹击，最终引发事故。 Trời ơi, thấy chưa? Bị kẹp giữa hai xe 被 tải 夹 lớn. 在2个大车中间，左右都发生了较为严重的碰撞，
此时我们能看到白色 SUV 的车门受到了严重损伤，内部器械损坏，车内人员试图打开车门，但无济于事。幸好窗户玻璃还能正常升降，车内人员迅速通过窗户缝隙完成撤离，周围的货车司机也迅速下车上前帮忙。这起事故中，白色 SUV 犯了一个致命性的错误，那就是在没有超车条件的急弯处选择强行超车，而且还是连续超越士兵车以及前方车身长的大货车。弯道超車是行車安全中的大忌。首先，因為超車需要持續加速，並借用對向車道，本就極易與對向來車發生正面碰撞。而在弯道处，由於山體、樹木等障礙物的遮擋，視線延伸出去，無法觀察到對向車道的車輛信息，存在巨大的視野盲區。超車過程中，遇到對向突然有來車高速躲避時，就容易引發車輛失控風險。而對向來的是大車的情況下，即使不失控，也會出現視頻中這種無法規避風險被左右夾擊的現象。這些案例也提示我們本人在無法觀測到對向來車衝撞的彎道時，要絕對不要超車，老老實實在自己車道內行駛，將超車地點選擇在過彎後，視野能清晰觀察到對向來車，且視線範圍100到200米，對向沒有任何來車的直線區域內，一腳油門迅速果斷地完成超車。另外，我們在超大車時要學會看大車司機的燈語。回看開頭視頻，我們能發現，在直線回翻白色 SUV 超車示意時，前方大車在入彎後一直持續亮起了爆閃車車燈，它一定是看到了對向來的大車，在給後方車輛傳遞危險的信號。我們在超越大車時，由於大車含大車身阻擋視線，我們跟在後面不知道有沒有超車條件，但大車司機能看到前方路況。在看到我們有超車意圖時，很多大車司機師傅會用燈語給我們傳遞信息，所以我們一定要懂這個燈語的意思。看到前方大車亮起左轉向燈時，就要警惕，此時對向會有來車，不能強行超車。一旦看到大車司機打開了右轉向燈，這時候就不要猶豫，這是大車司機傳遞可以超車的信號。此時要迅速果斷的一腳油門完成超車。來，先看視頻。視頻車正高高興興地哼着小曲兒，卻不料召喚出了令人聞風喪膽的雙車錯。危急時刻，視頻車司機臨危不亂，非常機智地利用左側的空地，完成了一次完美的避險。看似很慫，實則暗藏老司機的頂級智慧。首先，在當時這種大車迎面駛來的壓迫力之下，視頻車司機仍能頂住壓力，冷靜判斷，尋找最正確的應對之策，已然超越了大部分司機。我們來看這些案例。同樣是面對對向大車借道超車，無法第一時間變道回原車道，而導致我們遭遇雙車錯的場景。這起事故中的司機卻由於緊張害怕，頂着一個勁的按喇叭提醒，卻沒有去思考如何緊急避險。從發現逆行大車到碰撞發生，中間有接近10秒鐘的時間可以做出完美避險操作，只需立即踩超車減速右側非機動車道變道，就能完美避開事故的發生。司機卻因緊張錯過了黃金規避時機，所以遇到類似情況，切記不要慌亂，保持冷靜，尋找正確的避讓措施是防禦事故的關鍵。當我們看到對向車道有大型車輛借道超車，並且它的前方沒有足夠的空間讓它並過去時，就要立刻意識到危險，尋找應對之策。眼睛要迅速掃描車輛右側可以利用的一切空間，一旦確認右側有可用空間，就要毫不猶豫、平穩而迅速地向右打方向駛入避險區域。更多類似大車借道的情形多出現於彎道處。為何彎道處大車要借道？
这核心原因就是内轮差。车辆在转弯时，前轮的转弯轨迹与后轮的转弯轨迹不在一条弧线上，后轮轨迹更偏向内侧。这个前后轮轮迹之间的区域差就叫做内轮差。而由于大车车身长，前后轮之间的距离长，轴距越长，内轮差也就越大。所以大车在转弯时必须克服内轮差。如果大车转弯时严格按照自己的车道线转弯，那后轮必然会因为内轮差驶出主路。想要顺利过弯，就只能让车头尽可能靠外，借用对向车道来顺利完成转弯。所以，当我们在弯道处看到对向有大车驶来准备转弯时，就要想到对方必然要兼道行驶来克服内轮差。只是我们正确做法是要立即减速停车，停在弯外，让出弯道的主路空间给大车转弯。等待大车顺利转弯后，再继续前行，就能有效避免大车因内轮差贴道的问题。